Chào mừng bạn đã đến với iView Company. Hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu thiết bị truyền dẫn tín hiệu HDMI bằng cáp mạng. Thiết bị này có chức năng giúp truyền tải tín hiệu HDMI đi xa bằng dây cáp mạng LAN với khoảng cách 120m. Tương tự với sản phẩm 120m này, chúng tôi còn cung cấp các sản phẩm khác có khoảng cách như 30m, 60m, 120m, có hoặc không có chức năng cổng USB đi kèm. Thiết bị này sử dụng trong các trường hợp như hệ thống đã có sẵn dây cáp mạng, giúp tiết kiệm chi phí, tăng độ bền, dễ dàng thay thế khi sợi cáp bị hỏng và linh hoạt khi có nhu cầu thay đổi độ dài sợi cáp. Bộ sản phẩm bao gồm những thiết bị như sau: hai đầu chuyển đổi tín hiệu TX và RX, hai bộ cấp nguồn điện 5V, hai đầu gửi nhận tín hiệu hồng ngoại IR. Về phụ kiện như dây cáp HDMI và dây cáp mạng, bạn có thể liên hệ chúng tôi để mua kèm thêm nếu có nhu cầu. Sau đây chúng tôi sẽ hướng dẫn lắp đặt thiết bị. Hiện tại, màn hình đang kết nối trực tiếp với nguồn phát bằng hai sợi cáp HDMI được kết nối với nhau. Bây giờ, chúng tôi sẽ tháo ra để kết nối thông qua bộ thiết bị này. Đây là đầu phát, còn gọi là đầu TX. Ngoài cổng cấp nguồn điện 5V, cổng mạng LAN và cổng HDMI đầu vào, còn có cổng HDMI đầu ra để hỗ trợ xuất ra một màn hình ở gần và cổng cắm đầu phát tín hiệu hồng ngoại IR. Đầu TX này sẽ gắn với dây HDMI ở phía nguồn phát tín hiệu như đầu thu camera, TV box hoặc là máy vi tính. Đây là đầu nhận, còn gọi là đầu RX. Ngoài cổng cấp nguồn điện 5V, cổng mạng LAN và cổng HDMI đầu ra, còn có cổng cắm đầu nhận tín hiệu hồng ngoại IR. Đầu RX này sẽ gắn ở phía màn hình hoặc máy chiếu để hiển thị. Sau đó, chúng ta kết nối đầu phát TX và đầu nhận RX với nhau bằng sợi cáp mạng. Đây, vậy là đã kết nối và truyền tín hiệu thành công. Tiếp theo, chúng tôi sẽ hướng dẫn một vài bước kiểm tra tình huống thiết bị không truyền được tín hiệu. Bước 1. Kiểm tra đèn báo trên hai đầu thiết bị đã sáng hay chưa. Bước 2. Kiểm tra đầu phát TX gắn ở phía đầu thu thiết bị phát tín hiệu, đầu RX gắn ở phía màn hình. Nếu gắn ngược đầu thì sẽ không nhận được tín hiệu, cần phải đổi vị trí lại cho nhau. Bước 3. Kiểm tra dây cáp mạng LAN là loại Cat 5, Cat 6 hoặc loại mới hơn, có 8 lõi đồng đã thông tín hiệu và đúng thứ tự. Yêu cầu là phải bấm leo chuẩn A hoặc chuẩn B. Độ dài dây cáp mạng LAN tối đa chỉ nên ở mức 80m, là bằng khoảng 2/3 của 120m. Vì 120m là khoảng cách lý thuyết nhà sản xuất công bố trong điều kiện lý tưởng của chất lượng cáp mạng LAN, không bị nhiễu bởi các dây cáp khác đi chung với điều kiện nhiệt độ và độ ẩm thích hợp. Bạn có thể sử dụng một sợi dây cáp LAN ngắn 1 đến 2m để kiểm tra tín hiệu xem có nhận hay không, để loại trừ trường hợp lỗi do dây cáp mạng LAN. Bước 4. Kết nối trực tiếp với từng sợi cáp HDMI để loại trừ khả năng bị lỗi một trong hai sợi cáp HDMI. Bước 5. Kiểm tra lại độ phân giải màn hình ở thiết bị xuất tín hiệu ra ở mức 1080p 60Hz hoặc thấp hơn. Nếu cao hơn thì thiết bị không thể truyền tín hiệu được. Nếu vẫn bị lỗi hoặc có thêm bất kỳ câu hỏi nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Nếu có nhu cầu sử dụng sản phẩm, hãy liên hệ hotline của công ty được đăng trong phần mô tả video. Cảm ơn đã dành thời gian xem video này. Hãy bấm like, theo dõi và bình luận ở phía dưới để ủng hộ iView Company.